Rồi cái hộp của nó những cái rotor to đều cái màu giấy như xi măng này, nhìn rất đơn giản. Còn những cái dòng mà rotor mà cùng hàng Trung Quốc hoặc là những cái dòng ăn giả nhái thì cái rotor nó màu mè đó, tùm lum màu hết, nó in hình tùm lum hết trơn. Đây cái rotor chúng ta xem, đây nó sẽ có bánh răng, nó sẽ có bạc đạn ở trong đây luôn. Các bạn cho mình xem một cái rotor rất đẹp này, đồng nguyên chất, đồng chất của nó rất là cao. Những cái dòng mà rotor giả thì đồng nó chắc khoảng được 20-30% thôi, thì sẽ làm cái rotor chúng ta là tản nhiệt không có tốt. Thì độc chất này sẽ giúp chúng ta giúp cái máy chúng ta là nóng không có nhiều, mát máy thì máy chúng ta sẽ hoạt động được lâu, tiêu thọ rất là cao. Và các bạn lưu ý như ngay cái đây gọi là ổ góc nó nè, thì sẽ không có những đường viền đen và đồng rất là sáng. Thì nếu mà đây có đường viền đen chắc chắn là trong cái rotor này đã sử dụng rồi, thì bạn tránh mua những cái rotor như thế này. Và để giúp các bạn có thể phân biệt được những rotor giả và rotor nhái thì bạn thấy đây sẽ có những cái đường tiện này nè. Thì để có cái máy tiện được cái này thì một cái máy rất là đắt tiền. Thì cái thằng Trung Quốc thì không có dạy gì mà nó làm một cái máy này để tiện mấy đường này, tiện mấy cái đường này thì làm cái giá thành của những cái rotor nó ra rất là cao, thì nó sẽ khó có thể là bán chạy được. Đây cái bánh, đây cái quạt nó sẽ giúp cái làm mát cái rotor của chúng ta, máy chúng ta sẽ hoạt động lâu dài. Và đây cái này chống bụi, đây là chống bụi này. Ở đây cái bật đạn, đây cái bánh răng của nó nhìn rất là dày, rất là dày, nên khi người ta hoạt động mà máy mà chạy cày bừa nhiều quá, những bánh răng này sẽ giúp cái máy chạy rất là êm và khó bị gãy thì nó sẽ làm ảnh hưởng đến cái máy chúng ta. Thì mình đã vừa giới thiệu với các bạn về cái dòng rotor của máy khoan 2.5 của Bosch GBH2-26RE. Cảm ơn các bạn đã xem video. Nếu bạn thích bạn hãy nhớ subscribe bên dưới, và nếu các bạn muốn đặt hàng thì chúng ta sẽ gọi về hotline 0888 571 179 hoặc là 0888 936 279 để đặt hàng. Đây là những cái dòng mà chính hãng của mình, các bạn có thể yên tâm khi mua những dòng đây. Xin chào các bạn.